mày không phải nhân tài, cũng đừng sống giống như một quân bài. Nếu mày không phải nghệ sĩ, đừng để người ta nghĩ mày dân hài. Kiếm tiền để bản thân xài, cũng có thể cặp chân dài. Đừng đầu tư vào mấy thằng ăn hại, để nó quên tên mày khi mày thất bại. Cuộc đời tao để chướng ngại, tao cũng chưa từng một lần kẻ khổ. Tao không thích ông trời kiểm tra bài, mà tao chỉ được một điểm rồi về chỗ. Đời đen đỏ như đề lỗ, tao đánh cược tăng level. Đời tìm cách để công kích tao, thì tao với đời cùng battle. Bao gian nan vẫn chỉ có một mình, mặc kệ thiên hạ lúc ghét có lúc thích. Không phải tao là quan không than van, mà là than làm mẹ gì khi không giúp ích. Cuộc sống giống như một thước phim, vậy mày trong vai nào khi được trình chiếu? Yêu cả chính những kẻ thù, và rồi còn thù cả những người mình yêu. Một vị vua rất vĩ đại là một vị vua rất tàn bạo. Một kẻ phản diện vĩ đại là bất hảo tới mức độ hoàn hảo. Mày phải luôn là chính mày, gian hùng chứ đừng có gian xảo. Vì sinh ra đã là một bản thể, thì đừng có chết giống như một bản sao. Có ai đó đã từng nói là thứ không phải của mày thì đừng lấy. Phải đừng tin vào những lời bên tai, mà tin vào thứ mà mắt mày từng thấy. Cuộc sống như một trận đấu boxing, khi chưa chiến thắng thì chưa thể dừng tay. Thất bại không được tuyên khi mày ngã xuống, mà là khi mày từ chối đứng dậy. Vào ngay cái ngày mày thất bại, thì nhớ là đã có thắng thì có thua. Nếu cuộc đời mày như một quả chanh, thì mày nên vắt nước thay vì chê nó chua. Mày chọn lựa chiến đấu như một người lính, hay núp mãi bên trong cái vỏ rùa. Phương án ấm ức của mày bị cấm túc, vì không quan tòa nó sẽ đến gõ búa. Khi tư tưởng được đả thông, mày sinh ra là cá chép, không có nghĩa là không thể hóa rồng, ưu tư mang theo cả đống. Thế giới này lại quá rộng, đừng trách sao hoa hồng lại có gai, mà hãy vui vì gai có hoa hồng. Không thấy vẻ đẹp ngày mưa, cho đến khi mày say nắng. Không thể thích sự ngọt ngào, nếu chưa nếm đủ cay đắng. Mày chỉ thèm khát một điểm tựa, từ khi cuộc đời mày tay trắng. Và dù mai này tao có phải chết, thì chết cũng phải thật ngay ngắn. Tao nói mày ngu, thằng ngu, sống cứ phải vì người khác mà hả thằng ngu. Mày ngu, chiếc áo không quyết định người khoác đâu, tại mày ngu, thằng ngu. Mày cứ trách lòng người bạc, mày giúp người ta, rồi sao? Đời của mày thì mày lại lười nhác. Gì trong đêm thâu đôi khi không ai bên cạnh, rồi đôi chân đi đâu khi mưa rơi là không tạnh. Dù anh em vây quanh nhưng sao mang theo cố quạnh, và cuộc vui có bao lâu khi trong con tim ta loạn. Sau bao nhiêu lâu này thì mày vẫn không hề có gì khác, mày sống với tình với những người bạn, và rồi là những thằng đó thì ra và không thể thoát ra khỏi cuộc vui. Để giờ phải nhận, tôi không được nhận để đủ gánh nặng này cho mày nâng, và những người thân lưu tâm tầm tắc. Mày không được trách được cho số phận, bởi vì đường đời là do mày đi. Mình không được trách được tâm người ta, bởi vì lòng dạ mỗi người mỗi ý. Không được trách được do hoàn cảnh, bởi vì điều đó sẽ làm mày suy. Vì thì mình chỉ có thể đứng đầu, bởi vì thành công nó không miễn phí. Đôi khi mày chán, mày đã từng nghĩ đến việc mày chết để cho nó khỏe, nhưng giờ mày nhận ra mày không thể để màn cuộc đời của mày có rẻ, để mà có kẻ cảm thấy vừa lòng mày là vài người cảm thấy mừng vui, rồi mày nhỏ bé tìm ra cách tạo một cơn bão từ những hạt bụi. Sống cứ phải vì người khác à, thằng ngu, mày ngu. Chiếc áo không quyết định người khoác đâu, tại mày ngu, thằng ngu. Mày cứ trách lòng người bạc, mày giúp người ta, rồi sao? Đời của mày thì mày lại lười nhác. Thêm váy từng cuộc khao khát nhìn ra ngoài cửa sổ, cả lao công và bao rác quét đến từng chiếc lá vàng. Gió lùa vẫn ào ạt, anh muốn ghi lại tất cả những tiếng xào xạc đó vào nhạc. Đời là những cạm bẫy và ta sập bẫy lúc nào không hay. Gần 30 quay đầu lại vẫn đếch có gì ở trong tay. Có những cồn cào thôi thúc anh phải nhanh chóng chạy, không thể nào ra biển lớn nếu cứ giữa hai cơn sóng này. Như một trận bóng chày cần phải biết cách tranh đấu. Thiên thần bên vai trái thì đôi khi phải nhanh xấu, ác quỷ bên vai phải không cho mày được an phận. Không phải tiết kiểm tra nhưng dạy chúng ta biết cách san lợi. Có những lúc trong cái đầu chỉ chất đầy những u tối, có những lúc cái kết quả cứ biết đủ là đủ thôi. Đến một lúc ủ rũ ngồi xem lại cái vai diễn, đời không hề có biên kịch nhưng con người vẫn bị sai khiến. Anh là kẻ không giỏi văn, chỉ biết viết và biết đọc. Anh viết ra những suy nghĩ, fan lại suy ra triết học. Có thể là sự đồng cảm hoặc anh giỏi việc nghĩ dân, cũng có thể anh ăn may một deal với quỷ thần. Anh là kẻ không giỏi văn, chỉ biết viết và biết đọc. Anh viết ra những suy nghĩ, fan lại suy ra triết học. Có thể là sự đồng cảm hoặc anh giỏi việc nghĩ dân, cũng có thể anh ăn may một deal với quỷ thần. Có có những thứ cố tìm kiếm nhưng không thấy cái info, qua giờ cái thầy bao cấp nhưng vẫn cơ chế xin cho. Có những người sống vì tiền cho nên có hai mặt, có những người thích vờ vịt chỉ thích hợp để sai vặt. Như nghệ thuật sắp đặt cần biết cách điền đúng chỗ, mày khao khát center khi đã quen với tung hô. Phóng tầm mắt ra bao quát ở nơi lòng người đang bùng nổ, chẳng có Victor Hugo thì vẫn thấy những người cùng khổ. Thôi được rồi, anh viết ra những bài nhạc khó thuộc lời, tự cho mình là thông minh nhưng đếch hiểu được cái cuộc đời. Đem cái cám dỗ ra để bào chữa những sai lầm, vài thằng bạn dùng uy tín để nay cắm rồi mai cầm. Còn tranh vênh còn lênh đênh còn không đủ sức để tìm đường, nhiều khi muốn liều mạng nhưng may sao vẫn kìm được. Có những thứ không dám đối diện vì mày sợ tao cũng thế, có những sự việc quá muộn thì hối hận nào cũng trễ. Anh là kẻ không giỏi văn, chỉ biết viết và biết đọc, anh viết ra những suy nghĩ fan lại suy ra triết học. Có thể là sự đồng cảm hoặc anh giỏi việc nghị dân, cũng có thể anh ăn may một deal với quỷ thần. Anh là kẻ không giỏi văn, chỉ biết viết và biết đọc, anh viết ra những suy nghĩ fan lại suy ra triết học. Có thể là sự đồng cảm hoặc anh giỏi việc nghị dân, cũng có thể anh ăn may một deal với quỷ thần. Sống phải chuẩn đã chờ phải chất phải mai phải cao, không để nhân cách vây bẩn vì đông và rách để thấy tự hào. Tự ảo tự ngáo tự tạo hiệu quả rồi cũng có ngày tự bảo, cũng muốn tự bảo như lời dự báo thì mày phải sống luôn chuẩn như tao. Sống phải chuẩn man, sống phải chuẩn man, sống phải chuẩn man, sống phải chuẩn man, là sống phải chuẩn man, dù là thằng anh hay là thằng em đều sống phải chuẩn man. Baby chọn khi một MC bật nguồn, anh em tao đầy hip hop, lên tấm trên phi cực ngược, my music mày sick top, tình hồn đêm đi chặt show, bước vào show đầy big boss, tiếp đón edgy mật, phương mày thích lấy show với trò hùng bàn ở trên đường phố là được bút một vé cầm đoàn đến 115 ở trên giường đó. Hộ báo cáo chồng anh chất đầy kho, đêm giá tương đổ tiếp tục không hát là cục, có ngang trước mặt mày có tìm bán thương to. God damn, bước cùng anh em hoặc còn thâu đêm để còn có tài cái số với chàng trình, bước được trong trên khiêm tốn được lòng ngân, đứng thẳng không quỳ, sống đúng với vàng mình. Hip hop là không ngại sóng gió, big and love nhưng đứa còn sống chó, make money stop, hey keep it real not fake. Sống phải chung là trời phải chất thoải mái tự cao, còn để nhân cách vây bóng việc đóng vây rách mày thấy tự hào. Tự ảo tự ngáo tự tạo nghiệp quả rồi cũng có ngày tự báo, không muốn tự bảo như lời dự báo thì mày phải sống đủ chuẩn như tao. Sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, là sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, dù là thằng anh hay là thằng em đều sống phải chuẩn men. Click nhạc lên mấy cái fame hay đi găng à, homie bên đang cầm trên tay chè vang dồ, check được tên chắc là tao đéo phải hu tang clang, cháy còn hơn cả đám free fire khi tao keep it drop này cho hip hop để mày được thấy, flow tao chốt như khẩu liên thanh được cài được sấy. Đừng để tao một ngày nào đấy lại thấy mày gáy, bởi vì bật chế độ nóng máy là ít còn mẹ nó fucking cháy. Ship cho thêm một chút oxy để thở cho sâu, lúc tao xích tao ăn follow, full độ net tao sống vẫn khét vì tao trở nét cho nên tao ngầu. Lyric tao như sách, nhịp tao phá, như phách đầu với tao thì mày vẫn thiếu từ cách. Sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, là sống phải chuẩn men, sống phải chuẩn men, dù là thằng anh hay là thằng em đều sống phải chuẩn men. Sống phải chuẩn men, không để bị pha lẫn men, đâu ra đó đàng hoàng chứ đừng mượn tiền xong rồi sống ẩn men. Và cách thằng sống bẩn quen cũng vì tiền mà lẫn quên, tao đã đại thế nào mà trong câu chuyện mày nhảy ăn ẳng lên. Bitch, nghe kỹ trong từng nhịp phát là cách tao chuẩn trong cách tập lâu, mất vài năm để có chỗ đứng nhạc đầy ổ cứng chứ có sao đâu. Tùng hứng là viết ra câu mấy thằng sống dở từ cách xa mau, đến vì danh lời trước mặt sau đó vậy thứ tội lỗi cám dỗ những quyến rũ. Có những hy sinh đẹp trong những cái cuộc chiến cũ, có những lần chiến thắng không hoàn hảo nhưng cũng ta vô ra bộ mặt thiên thần để giấu đi bàn tay nhúng chàm. Buổi sáng vừa hiên ngang đêm về lại mất ngủ, giấu riêng cái sự thật mang trật tự đi cất tủ. Đi nhiều cũng mỏi gối nhưng không dám dừng lại nghỉ chân, vì nhận ra vừa lạc đường mà chẳng tìm thấy một chỉ dẫn. Giờ bàn tay lên đầu hàng trước khi mày bị bắn, suy nhiều nghĩ nhiều nhưng hóa ra toàn nghĩ ngắn. Gói gọn trong 323 và một cuốn sổ ghi chép, dùng câu từ để mở rộng cho những cái tư duy hẹp. Có những lúc phải coi như mang tuổi trẻ ra đánh cược, chứ nếu mà đời bắt trả giá thì đếch bao giờ mà tránh được. Nên cứ như một kịch bản biên soạn trong điên loạn, khi thời gian nó đuổi tới nhanh hơn cả một viên đạn. Homie tao hết giờ rồi, có những việc rất muốn làm nhưng phải chờ thôi. Tao đã tỉnh giấc rồi nhưng mà chưa ngừng mơ vội, có những lúc cái nút thắt phải chặt đi để gỡ rối. Homie tao hết giờ rồi, có những việc rất muốn làm nhưng phải chờ thôi. Tao đã tỉnh giấc rồi nhưng mà chưa ngừng mơ vội, có những lúc cái nút thắt phải chặt đi để gỡ rối. Dĩ vãng đã lỡ vẽ, ngẫm nghĩ sẽ vỡ lẽ, những bỡ ngỡ cũng ngã ngũ, giữ mãi dẫu đã cũ. Từng ngày dài gần tan, nhiều điều còn cần làm, mà giờ thì thường chần chừ toàn ham hồ rồi phàn nàn. Thủ thì lại nhại kể lể để giải tỏa, tuổi trẻ đủ khủng hoảng thử trải để phải trả. Nặng nhẹ mọi sự kiện liệu chuyện tự tiện, ngại chật vật ngột ngạt lại hậm hực cự tuyệt. Đấu đá thói dối trá, lý trí nó đóng lối, sống với cái bóng tối ánh sáng cứ ngóng tới. Tình mơ đang vươn vai bên hiên rơi sương mai, như ghi lên không gian tai ương trong tương lai. Nấn ná lại cấn quá vẫn là cái nhân quả, dần ra chuyện thật giả lật cả chẳng nhận ra. Dẫn cá thì chém thớt, lo âu đem ném bớt, điểm yếu không lộ liễu thì coi như khói ghém tốt. Homie tao hết giờ rồi, có những việc rất muốn làm nhưng phải chờ thôi. Tao đã tỉnh giấc rồi nhưng mà chưa ngừng mơ vội, có những lúc cái nút thắt phải chặt đi để gỡ rối. Homie tao hết giờ rồi, có những việc rất muốn làm nhưng phải chờ thôi. Tao đã tỉnh giấc rồi nhưng mà chưa ngừng mơ vội, có những lúc cái nút thắt phải chặt đi để gỡ rối.